bắt đầu luôn nhé. Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một trong những hiện tượng vũ trụ đáng sợ nhất, nhưng nói thật là cũng hấp dẫn nhất về mặt toán học đối với nhân loại. Cơ chế và bí ẩn của lỗ đen. Lỗ đen không chỉ là mấy khoảng không vô hình trôi nổi ngoài kia đâu. Chúng thực sự giống như những cỗ máy thời gian, những con quái vật sẵn sàng nuốt chửng mọi thứ và bẻ cong luôn cả cái nền tảng thực tại mà chúng ta đang sống. Số 1. Để thực sự cảm nhận được cái mật độ vật chất kịch trần đạt đến mức vô lý mà chúng ta đang đối mặt ở đây, hãy thử hình dung một lượng cực kỳ nhỏ vật chất của lỗ đen thôi. Đừng nghĩ tới một xô hay một tấn nha, chỉ một thìa thôi. Thậm chí là một thìa có kích thước siêu nhỏ bằng đúng một hạt hạ nguyên tử. Chà, điều điên rồi là lượng vật chất siêu bé xíu đó lại mang một khối lượng khổng lồ, tương đương với toàn bộ dãy núi Himalaya cộng lại. Tưởng tượng xem, nếu vô tình đặt cái thìa đó lên tay, khối lượng cực đoan của nó sẽ tạo ra một cơn ác mộng vật lý thực sự. Nó sẽ ngay lập tức xoáy thành một cơn lốc trọng lực và đâm xuyên thẳng qua tâm trái đất. Thực sự là khó tin đúng không? Nhưng đây mới chỉ là màn dạo đầu thôi. Phần tiếp theo, tư duy lại về lực hấp dẫn, những sai lầm trong quá khứ. Thực ra, để hiểu được mấy con quái vật vũ trụ này, trước tiên nhân loại đã phải chấp nhận một sự thật. Đó là nền tảng hiểu biết của chúng ta về lực hấp dẫn đã có những lỗ hổng to đùng từ hàng thế kỷ trước. Suốt hơn 200 năm, ai cũng đinh ninh Isaac Newton đã đúng tuyệt đối với khái niệm lực hấp dẫn tức thời. Kiểu như có một sợi dây vô hình kết nối và kéo các vật thể lại với nhau ngay tắp lượng vậy. Nhưng rồi mọi thứ đảo lộn hoàn toàn khi một anh nhân viên văn phòng cấp bằng sáng chế tên là Albert Einstein bước ra và chỉ ra một sự thật chấn động. Đó là tốc độ ánh sáng mới là giới hạn tốc độ tối đa của toàn bộ vũ trụ. Lực hấp dẫn không hề tương tác ngay lập tức, nó cần thời gian để di chuyển. Và dòng thời gian trên đây minh họa cực kỳ rõ nét cho cái ý tưởng thiên tài của Einstein. Giả sử nhé, nếu mặt trời đột ngột biến mất ngay lúc này ở phút thứ 0, thì trái đất sẽ chẳng hề hay biết gì đâu. Chúng ta vẫn sẽ bay quanh quỹ đạo một cách vô tư lự trong đúng 8 phút và 20 giây tiếp theo. Phải mất đúng chừng đó thời gian thì sự vắng mặt của lực hấp dẫn và ánh sáng mới truyền được đến trái đất. Rõ ràng, lực hấp dẫn có tốc độ của riêng nó, và Newton đã hoàn toàn bỏ lỡ chi tiết ăn tiền này. Chuyển sang cấu trúc của không thời gian, một vũ trụ 4 chiều. Chính sự giác ngộ về giới hạn tốc độ này của Einstein đã đập bỏ hoàn toàn những định kiến cũ kỹ, mở đường cho việc định nghĩa lại toàn bộ cấu trúc của vũ trụ. Điểm mấu chốt chúng ta cần nhớ là không gian và thời gian không phải là hai mặt phẳng độc lập, thay vào đó, chúng bị dệt lại với nhau thành một tấm bạt duy nhất, một cấu trúc 4 chiều, linh hoạt và liên tục biến đổi, định hình luôn cách thức mà mọi vật thể trôi nổi bên trong nó di chuyển. Để dễ hình dung hơn, hãy lấy ẩn dụ về một tấm bạt cao su khổng lồ nhé. Ở bước 1, không thời gian giống như một tấm bạt phẳng. Sang bước 2, khi xuất hiện một vật thể nặng, ví dụ như một ngôi sao chẳng hạn, nó sẽ làm tấm bạt lún xuống, và độ cong đó chính là lực hấp dẫn. Nhưng tới bước thứ 3 thì mọi thứ hoàn toàn vượt ra ngoài tầm kiểm soát. Một lỗ đen không chỉ làm cong tấm bạt đâu, khối lượng của nó lớn đến mức nó đâm thủng luôn tấm bạt một cách bạo lực, tạo ra một cái hố sâu không đáy, bẫy trọn mọi thứ rớt vào, kể cả thứ nhanh nhất vũ trụ là ánh sáng. Bên trong con quái vật, phá vỡ các định luật vật lý, tấm bạt vũ trụ đã bị đâm thủng rồi. Vậy bước tiếp theo, chúng ta phải soi xem rốt cuộc cái quái gì đang chực chờ bên trong những hố sâu tăm tối đó. Nằm ngay tại tâm tuyệt đối của lỗ đen là thứ gọi là điểm kỳ dị. Nghe thì có vẻ học thuật, nhưng hiểu nôm na, đây là một điểm bé đến mức não bộ của chúng ta không thể nào xử lý nổi, nơi mà toàn bộ khối lượng khổng lồ bị nén chặt đến mức vô hạn. Tại cái lõi này, tất cả các định luật vật lý mà chúng ta từng xây dựng đều trở nên vô nghĩa và sụp đổ hoàn toàn. Bao bọc lấy cái lõi vô hạn đó là chân trời sự kiện. Nó đóng vai trò như lớp ranh giới tuyệt đối của con quái vật. Mọi người có thể gọi nó là cột mốc không thể quay đầu của vũ trụ. Bất kỳ thứ gì lỡ chừng bước qua cái vạch này, dù có là tia sáng di chuyển nhanh cỡ nào đi nữa, thì cơ hội thoát ra ngoài vĩnh viễn bằng không. Xong phim. Và khi tiến tới gần cái ranh giới tử thần đó, vô số hiện tượng tàn khốc sẽ xảy ra. Cơ thể vật lý của chúng ta sẽ bị kéo giãn ra và nghiền nát đến mức chỉ còn là những nguyên tử cơ bản. Giới vật lý hay gọi đùa đây là hiệu ứng mi ống. Chưa hết, lực hấp dẫn khổng lồ đó còn bẻ cong luôn cả thực tại. Thời gian bị biến dạng nặng nề đến mức vài phút ngắn ngủi trải qua gần lỗ đen sẽ tương đương với hàng năm trời mòn mỏi trôi qua đối với người quan sát từ xa. Về cơ bản, lỗ đen chính là cỗ máy thời gian bá đạo nhất trong vũ trụ. Tiếp theo là số phận của vũ trụ, những gã khổng lồ siêu khối lượng và sự va chạm thiên hà. Mấy cơ chế rợn tóc gáy này thực ra không phải là những dị thường lý thuyết nằm tút ở rìa vũ trụ đâu. Thực tế là
chúng đang trực tiếp thống trị toàn bộ không gian quanh ta. Sự thật hơi phũ phàng một chút, chúng ta đang sống trong một vũ trụ bị neo giữ bởi các lỗ đen siêu khối lượng. Hầu như ở trung tâm của bất kỳ thiên hà nào cũng có một con quái vật khổng lồ đang lén lút rình rập, và hiển nhiên là dải ngân hào của chúng ta cũng không phải ngoại lệ. Chúng không hề xa vời như chúng ta hay lầm tưởng. Hãy điểm qua vài con số để thấy độ khủng khiếp của chúng nhé. Những gã khổng lồ này mang trong mình khối lượng gấp hàng triệu, thậm chí hàng tỷ lần mặt trời. Chúng là những cỗ máy liên tục phình to ra bằng cách nuốt chửng bất cứ thứ gì lẫn vẩn xung quanh. Và điên rồ nhất là khi các thiên hà va chạm vào nhau, những lỗ đen này sẽ hợp nhất lại. Cú va chạm đó sẽ giải phóng ra những gợn sóng hấp dẫn khổng lồ, làm rung chuyển cả màn không thời gian của vũ trụ. Đây chính xác là nguồn gốc của sóng hấp dẫn mà các trạm quan sát trên trái đất ngày nay bắt được đấy. Rõ ràng, những gì chúng ta đang hiểu về hiện tượng này mới chỉ là bề nổi của tảng băng chìm. Nó để lại một nghịch lý tàn khốc và một câu hỏi mang tính hiện sinh về hồi kết của mọi thứ. Liệu có đến một ngày, đám quái vật vô hình này sẽ xóa sổ và nuốt trọn cả vũ trụ của chúng ta hay không? Chà, đó thực sự là một câu hỏi mở đáng để tất cả chúng ta cùng suy ngẫm. Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích hôm nay. Hãy luôn giữ cái đầu lạnh và niềm đam mê khám phá. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.